Hello, xin chào các anh em nhé. Hôm nay bên mình về được một lô van Brussels D900. Con này thường gọi là con Apollo 9000 hoặc là DB Cotic 900D. Thì mình xin đi review nó luôn cho anh em xem nhé. Đây là tổng thể mặt trước của nó. Mặt trước của nó thì có 3 mic. 3 mic. Con này chạy 2 mic riêng biệt và một cổng kết nối R232 và một cổng USB để kết nối phần mềm. Có cổng input và lưu ở đây. Đấy. Và ở đây là có Music IQ, có Echo, có mic 1 và mic 2, 3 là mic riêng biệt để chỉnh từng EQ 1 của hai mic. Còn đây là những cái mic lớn, mic nhỏ và music to nhỏ và phần main menu ở đây và phần effect ở bên đây cũng trừ. Đấy. Thì mình xin đi vào bên trong cho anh em xem. Thì ở trên đây mặt rất là đẹp, tại vì con này là hàng gỡ phòng nên là hàng rất là đẹp nhé anh em xem. Thì con này nó có cái gì hay. Trước tiên là em đi vào vấn đề luôn là nó chạy chip analog device. Con analog device này là con chạy chip tại con này nó chạy mạnh hơn là chip của X5 á. Như anh em nhiều làm bài và chia sẻ, con này nó chạy chip, con này nó chạy chip analog device như 21475 gì. Để mình xem cho nó rõ hơn nhé. Đang có nhìn thấy rõ không? Tại vì nó bị ngược, như vậy mới đúng. Nhìn rõ tại vì nó hơi tối. 21478 mà 75, xin lỗi anh em nhé. Thế đây, ở đây là nó đi 6L ra thì đều 6L ra đều có relay của 6 cổng relay, rất là chuyên nghiệp. Đấy, các tụ này kia rất là đẹp, chạy nguồn xuyến và phần mặt nguồn tụ rất là đẹp, chưa có bị đẹp. Và còn nguyên mã IQ của nó, mã series của nó đây, số này là số 803438 thì nó đồng nghĩa với cái số series ở đây, nhìn thấy không? 803438 cùng series. Đó, rất là đẹp nhá. Đấy, nguồn xuyến, nhìn mặt mũi rất là đẹp. Và cái mẹ của nó ở trên đây luôn, ở trên đây anh em có nhìn thấy không? Hơi khó nhìn một xíu. Ở chỗ này thì cái dash của nó ghi ở đây này, cái dash của nó 2014 nhé, dash của nó là 2014 và mã là có 900D. Nó ở khúc chỗ này hơi khó nhìn một xíu anh em nhé, tại vì mình quay mình cầm có một tay nên hơi khó. Và đằng sau nó thì có cổng RL, men L và sen, sub và surround. Đấy. Đây có đường rắc out ra và có input 1, input 2, cổng bông sen và cổng đồng trục và cổng optical. Và con này là đây tổ microphone, cái này mình không sử dụng tới. Đây là phần nguồn của nó. Ở đây là cái mã model của nó là 900D. Đấy, con này tổng thể rất là đẹp và hay. Giá mình xin báo giá luôn, con này mình báo giá là 2 triệu đồng một con nhé. Anh em nào cần thì liên hệ mình theo số 0946 419 831 nhé. Mình ship hàng toàn quốc. Anh em nào đi nghe qua clip này xem được thì cho mình một nút like và chia sẻ. Và ai chưa đăng ký kênh thì cho mình một cái nút đăng ký kênh, rồi bấm nút thông báo để xem video lớn nhất của bên mình. Rồi, xin chào các anh em nhé.